diễn ra tại thành phố mới Bình Dương vào từ ngày 19 tới ngày 21 tháng 6 năm 2024. Thì ở trong buổi triển lãm hôm nay thì gian hàng của Hyonet của mình cũng có tổ chức trong cái buổi triển lãm này. Thì bây giờ mình sẽ mời mọi người cùng vào tham quan trong cái trung tâm triển lãm có những gì, và gian hàng của Hyonet hôm nay triển lãm như thế nào, thì mọi người cùng theo chân mình vào trong nhé. Ở đây sẽ là cái cổng chính để đi vào nha mọi người. Đó, thì khi mọi người tới đây á thì mình sẽ đi vào trong cái cổng này. Xung quanh khu vực triển lãm thì khá là rộng luôn nha mọi người. Có chỗ đậu xe hơi cũng khá là rộng rãi nè. Mình sẽ tiến thẳng vào bên trong để trong cái khu vực mọi người. Bây giờ cũng gần 4 giờ chiều rồi, cho nên là khách hàng tham quan cũng ít đi nha mọi người. Đây là khu vực check-in. Thì khi mọi người vào tham quan á, mình sẽ vào trong đây để đăng ký tên cũng như là cái đơn vị mà mình công tác ở khu vực này. Đây là khu vực nè. Bây giờ cũng chiều rồi cho nên là cũng khá là vắng nha mọi người. Đó. Ở đây thì gian hàng mình sẽ tổ chức triển lãm ở sảnh B. Thì mọi người thấy là cái cổng B1 này á, mình sẽ đi thẳng vào bên trong luôn. Đó. Đi thẳng vào bên trong thì sẽ thấy gian hàng của Hyonet nha mọi người. Cũng còn khá là đông luôn nha mọi người. Như là mọi người có yêu thích về kỹ thuật nè, tự động hóa nè, mình có thể tham gia cái khu triển lãm như thế này. Có rất là nhiều gian hàng tham gia trong cái khu triển lãm ngày hôm nay luôn nha mọi người. Mọi người thấy là cũng chiều rồi nhưng mà rất là đông khách hàng tới để mà tham quan cái khu triển lãm, khu vực triển lãm. Thì đó. Từ trong cổng thì mình đi thẳng vào sẽ tới gian hàng của Hyonet nha mọi người. Đó. Cũng rất là đông khách hàng tham quan triển lãm luôn. Khi mà vào trong này thì mọi người thấy là đây là khu vực triển lãm của Hyonet. Thì như mọi người thấy là nó khá là nổi bật luôn nha mọi người. Đó. Mọi người vào một cái gian hàng có màu sắc màu đỏ là màu chủ đạo như thế này. Đầu tiên á, thì mình sẽ dẫn mọi người tới tham quan một số thiết bị triển lãm của Hyonet ngày hôm nay. Thì ở đây mình có là bộ điều khiển hiệu năng màn hình LCD. Như mọi người thấy thì ở đây là mình có T48 nè, LT nè, LM nè. Đối với cái dòng LM này thì có các kích thước cho mọi người lựa chọn như là LM6 nè, LM3 nè. Và nó có nhiều tính năng như là đo dòng điện, đo điện áp nè. Như mọi người thấy thì có tín hiệu 4 tới 20 mA. Mình thấy là ứng dụng trong đo mực nước khá là nhiều luôn nha mọi người. Mọi người có thể lựa chọn phù hợp như là đo dòng điện, điện áp thì mình có thể lựa chọn cái dòng cho nó chính xác. Còn đây là T48 nha mọi người. Nó là bộ thời gian analog. Nhầm xíu này là T38 chứ mọi người. Kế bên đây là TF62. Như mọi người thấy thì ở đây nó có hai cái núm để điều chỉnh đó. Thì nó giống như kiểu là tích hợp giữa hai con timer để điều chỉnh nha mọi người, khá là nhỏ gọn luôn. Nhưng mà ở đây thì có là bộ LP. LP này nó còn gọi là bộ đo xung tốc độ cao. Tức là nó sẽ ứng dụng ví dụ như là trong đo tốc độ quay nè, đo tốc độ quay của cái động cơ nè, trục Coulomb nè, ứng dụng trong các cái nhà máy kéo sợi nè, khá là nhiều luôn nha mọi người. Và dưới này là có dòng thông dụng nha, là dòng VX.
Thì ở đây là có các cái dòng như VX3 nè, VX4 nè, VX7, VX9. Và nó có thêm một cái cổng truyền thông nữa mọi người, khá là tiện lợi luôn, để mình kết nối và mình cài đặt ở trên máy tính, thì trên màn hình trên máy tính đó. Thì đối với cái dòng VX này á, thì nó sẽ đo được nhiều cái giải nhiệt độ để mọi người cài đặt, như là trong khoảng trên trên 23, 24, 25 hoặc là dưới nhiệt độ gì đó, thì nó sẽ cảnh báo nó rất là nhiều cái giải để mà mình cài đặt luôn. Tiếp theo là bộ điều khiển nguồn Predictor. Mình có các cái dòng như là TBR2M nè, 3M, TBR2SL, TBR2G, TBR3SLFP và 3SLEC. Mã sau đuôi này nó sẽ đi kèm với lại cái chức năng như là chức năng truyền thông RS485 nè, rồi Ethercat. Đối với TBR này thì nó sử dụng rất là nhiều trong cái vấn đề mà nhiệt độ trong các nhà máy nè, như là mình sấy nè, trong cái hệ thống sơn tĩnh điện cũng sử dụng khá là nhiều luôn nha mọi người. Các cái hệ thống lạnh công suất lớn vẫn sử dụng TBR này kết hợp với dòng VX để mình vừa hiển thị nhiệt độ bao nhiêu để mình điều chỉnh cái tải chở phù hợp, để cái độ ẩm nó không có vượt quá cái yêu cầu cho phép. Ví dụ như là trong các cái hệ thống lạnh mà sử dụng công suất lớn á, thì cái vấn đề độ ẩm á, nó rất là cao luôn nha mọi người. Thì cái dòng này nó ứng dụng rất là nhiều, nên là nói chung là bên cái phần mà mình bên nhiệt đó mọi người. Tiếp theo là về rơ le bán dẫn. Rơ le bán dẫn á, thì có dòng mới HSR, HSRSG nè, HSR2 nè, thì nó sẽ có là L1, L2, rồi HSR3 nè. Cái này là nhôm tản nhiệt. Thì như mọi người thấy thì nhôm tản nhiệt này á, nó sẽ có những loại là có thêm đèn quạt nữa chứ mọi người. Quạt là trong những cái tủ mà mình nóng quá, mình có thể thiết kế thêm cái quạt này để cho nó tản nhiệt tốt hơn thôi. Nói chung là tùy theo cái nhu cầu mà mình sử dụng thôi nha. Tiếp theo thì mình sẽ nói về dòng cảm biến tiệm cận. Cảm biến tiệm cận là phát hiện tần số cao, thì nó sẽ có các vật liệu như là sắt, nhôm, đồng, gỗ, cao su tổng hợp. Thì mình có như mọi người thấy nè, cái này là những cái vật liệu khác nhau nha mọi người. Đó, thì cái dòng cảm biến tiệm cận. Tiếp theo là dòng cảm biến quang. Cảm biến quang thì nó thông dụng với lại nó có nhiều cái tính năng hơn, như là có các cái dòng như là phản xạ gương nè, nhưng mà mọi người thấy là cái này là cái gương nè mọi người. Đó, rồi thu phát riêng nè, thu phát chung nè. Dòng thu phát riêng á, như mọi người thấy thì mình sẽ lắp đặt một con thu và một con phát. Hai con này nó sẽ nằm song song với nhau, và khi có cái vật á, thì vật phải nằm chính giữa hai con này thì nó phát hiện. Thì lựa chọn những cái này sẽ lựa theo kích thước của cái vị trí mà vật mình muốn phát hiện. Như là cái con thu hút riêng thì nó sẽ phát hiện vật xa nhất, còn cái con thu hút chung thì nó ngắn nhất thôi. Nói chung là tùy theo cái yêu cầu của mình, và nó cũng có các cái vật liệu ổn định như là sắt, nhựa nè, nhôm, đồng, nó phát hiện rất là ổn định luôn nha mọi người. Và có cái dòng PB, nó sẽ điều chỉnh các cái chức năng cũng như độ nhạy ở trên hai cái biến trở này. Và sau cái dòng PB này á, thì sẽ là dòng PQ. PQ là dòng này nha mọi người. Dòng PQ này nó sẽ cải tiến hơn. Thứ nhất là nó ổn định màu sắc khác nhau nè, thì nó phát hiện rất là ổn định luôn nha. Rồi thứ hai là rất là quan trọng luôn là nó sẽ điều chỉnh độ nhạy các vật qua các cái nhúm như thế này nè. Ví dụ như là mình muốn vật phát hiện ở vị trí này đi, thì mình sẽ nhấn auto tuning là cái nút B2 này trong vòng là 3 giây. Đó, sau đó mình bỏ vật ra khỏi vị trí phát hiện và nhấn một lần nữa để mình ghi nhớ lại cái cài đặt lúc nãy.
hầu như là cái lần thứ hai thì nhấn khoảng 0.5 giây thôi nha mọi người. Đó, khi mình đặt vật lên á thì nó sẽ phát hiện, mà mình bỏ ra khỏi cái vị trí á, thì nó sẽ phát hiện kém đi, và chỉ đúng ở cái vị trí mà mình cài đặt lúc nãy như mọi người thấy á, thì nó sẽ có một cái đèn tín hiệu nữa. Và cái dòng BQ này á, nó còn có những cái cải tiến như là chống bụi cho nè, bụi giấy, như các cái sản xuất bẩn như là dầu nè, nước, độ ẩm nè, thì nó phát hiện rất là tốt luôn. Rồi ánh sáng ổn định nè. Rồi nó có thêm một cái chức năng nữa là chức năng khóa bảo vệ, tức là khi mọi người cài đặt á, thì mình sẽ khóa bảo vệ lại, để khi mà có một người lạ nào đó mình nhấn nhầm vào những cái nút này á, thì nó sẽ không ảnh hưởng trong cái quá trình mà mình sản xuất đó mọi người. Thêm một cái tiêu chuẩn cũng quan trọng nữa là tiêu chuẩn IP67. IP67, cái tiêu chuẩn này cũng khá là quan trọng luôn nha mọi người, như là trong bụi nước nè. Tiêu chuẩn IP67 thì nó khá là cao luôn nha mọi người. Và tiếp theo thì mình sẽ có làm một cái tủ điều khiển này nha mọi người, để một số cái thiết bị của Hyonet. Ở trên này như mọi người thấy là có một cái màn hình là phần mềm TCS, là cái phần mềm miễn phí của Hyonet. Khi mà các bạn mua sản phẩm thì mình sẽ hỗ trợ cài đặt cái phần mềm này luôn nha mọi người. Sử dụng thì trọn đời luôn. Ở trên này thì như mọi người thấy thì mình lắp đặt là 3 con VX nè. VX là đo nhiệt độ nè. Còn LM thì hiện tại thì mình đang sử dụng cho đo điện áp. Ở trong này như mọi người thấy nè, TBR, đây là TBR nè của Hanwha nè. Các cái màu trên này á là các cái như là các cái ngõ ra cảnh báo như là LL, OT, OC, MG, thì nó sẽ cảnh báo là quá dòng, quá nhiệt nè, rồi cảnh báo đứt dây thân nhiệt ở trong TBR này. Ở dưới này, ở trong phần TBR thì có thiết kế như là nhôm tản nhiệt nè. Nếu mà mình muốn sử dụng thêm thì có quạt tản nhiệt ở bên dưới nữa. Nó tản nhiệt rất là tốt luôn nha mọi người. Ngoài miếng nhôm ra thì có quạt tản nhiệt nữa. Trên này thì có các cái bộ như là MLD4 nè, MLE nè. Còn dưới này thì có các cái con SSR nè, như là các cái dạng cầu đấu này á, thì cũng của Hanwha sản xuất luôn nha mọi người. Và tiếp theo thì mình sẽ qua những cái dòng khá là thông dụng nữa mà mọi người chắc chắn là sử dụng rất là nhiều luôn nha mọi người. Đó là công tắc nè. Như mọi người thấy thì có phải là những cái công tắc nút nhấn này mọi người thấy rất là nhiều luôn ha. Hầu như là tủ điện nào cũng có những cái này hết á. Tủ điện nào bề ngoài cũng có, như là nút nhấn nhả nè. Đó. Rồi e-stop này có thêm một cái còi báo nữa, mình nhấn nè. Đó, khi mình nhấn thì sẽ có còi báo và mình nhả ra. Rồi đây cũng là e-stop luôn nha mọi người, cũng có còi nè. Rồi nút nhấn nè. Đó, nút nhấn nhả. Khi mình nhấn thì đó, tự nhấn. Rồi nó có những cái kích thước cũng như là kích thước cho phi 30 nè, phi 25 nè, phi 22 nè, rất là nhiều màu sắc rồi kích thước. Chắc chắn là mọi người xài rất là nhiều. Mà đây cái dòng này thì có thêm cái chìa khóa nữa để khóa lại, khóa bảo vệ. Đó, khá là nhiều luôn. Rồi còn cái này là đèn lắp đặt trong tủ điện. Như mọi người thấy hồi nãy thì cái tủ điện của mình khá là sáng luôn, quay thì khá là rõ thiết bị luôn. Đây là cái đèn thì chủ yếu là mình sẽ lắp trong tủ điện. Khi mà mọi người mua cái này lắp á, mình sẽ lắp một cái nguồn riêng nha mọi người. Mình lắp nguồn riêng để khi mà mình đấu nối thiết bị á, mình ngắt cái nguồn ở trong tủ á, thì cái đèn này nó vẫn sáng. Lúc đó thì mình có cái ánh sáng á, mình rất là dễ đấu nối và lắp đặt, cũng như là mình kiểm tra luôn. Khi mình ngắt nguồn mình kiểm tra thì cái đèn này nó vẫn sáng. Đó. Rồi dưới này là đèn led báo hiệu nè. Nhìn khá là thẩm mỹ luôn nha mọi người. Đó.
nó lắp âm tường nữa, cho nên là nó vừa gọn mà nó vừa thẩm mỹ nữa, rồi đa dạng các cái màu sắc để mọi người lựa chọn. Rồi công tắc nguồn nè, đó, công tắc nguồn đó, nhấn on off gì đó. Ở bề mặt ở ngoài thì được bảo vệ cách điện khá là tốt luôn nha mọi người. Dưới đây là còn phần dưới này là cầu đấu dạng lắp ghép. Đây là cầu đấu dạng lắp ghép, nó sẽ tháo rời được những cái này ra nha mọi người. Đó, có rất là nhiều dạng. Đó, mình có thể tháo rời ra rồi mình lắp lại. Ở dưới này là đây là đấu cho dạng là xài điện 400, dòng của nó chịu được là 400 ampere nha. Dưới này cũng là một cái dạng, trong này là đồng khối, nguyên khối nha mọi người thấy nè, đây là đồng nguyên khối. Dòng này thì khách hàng của mình sử dụng khá là nhiều và khách hàng cũng đánh giá rất là tốt với dòng này, xài cho 3 pha. Đây là tối đa 150A nè, còn bên này là tối đa là 100 ampere nè. Mình sẽ lựa chọn phù hợp theo cái yêu cầu mình sản xuất thôi. Tiếp theo thì mình sẽ qua một cái những cái thiết bị mà cũng rất là thông dụng, mọi người sử dụng rất là nhiều của nhà Hinox luôn, là đèn báo. Đây nha mọi người, có phải là mọi người thấy nó khá là quen thuộc luôn không? Cái đèn báo này là dạng treo tường nha mọi người. Thì có nhiều màu sắc như là trắng, xanh, rồi xanh lá, rồi cam, đỏ, khá là nhiều luôn, mà lắp vô tường này nó khá là nhỏ gọn luôn nha mọi người. Nói chung là tùy theo cái nhu cầu mọi người sử dụng thôi. Kế bên nó là có các cái chức năng như là nhấp nháy nè. Đó, nếu mà mình không thích nhấp nháy nữa thì mình sẽ cho nó sáng luôn. Rồi thêm một cái còi báo nữa nha mọi người. Đó, nó đi kèm còi báo nữa. Nhiều đa dạng chức năng lắm. Còn ở đây cũng vậy. Con này thì đèn này cũng dạng là lắp vô trong cái phần, có thêm một cái đế lắp nữa, nhưng mà đó, nó cũng có còi báo. Rồi dưới này thì cũng là cái dòng đèn báo hiệu luôn, mà cái kích thước của nó thì là phi 84, còn con này là phi 50, thì nó cũng có cái độ như là đó, mọi người không thích nó xoay nữa thì sẽ cho nó nhấp nháy như vậy. Đó, rất là nhiều cái tính năng luôn. Tiếp theo thì mọi người có thấy mấy cái đèn tháp này á, thường thì sẽ sử dụng trên các cái tủ điện. Trên các cái tủ điện thì sẽ có những cái đèn như này nè, mọi người có thể lựa chọn như là có một bóng nè, 2, 3, 4, 5 bóng gì đó, tùy theo cái nhu cầu mình sử dụng thôi. Dưới này nó có còi cảnh báo nữa nha mọi người. Đó, nó cũng có các chế độ như là nhấp nháy nè. Đó, như mọi người thấy nhấp nháy nè. Đó, còi nó cũng có cái còi nằm ở đây nè mọi người. Rồi có cái kích thước nè. Nếu mà tủ nhỏ thì mình sẽ lựa chọn cái đèn khách nhỏ, còn tủ mình to thì mình sử dụng cái đèn to thôi, còn tủ nhỏ mình thích đèn to luôn cũng được nữa. Nói chung là tùy theo sở thích của mình thôi. Đó, cái này nó nhìn nó khá là đẹp và thẩm mỹ luôn. Và tiếp theo thì mình sẽ nhìn tổng quan cái gian hàng của Hinox nha mọi người. Đó, như mọi người thấy mình đứng ở đây thì khá là nhỏ luôn nha mọi người. Gian hàng của Hinox cũng khá là lớn. Ở trên này thì có khung rồi đi viền màu đỏ nè, rồi chữ Hinox nè, trong này đó. Thì đó là một số cái sản phẩm cơ bản mà nhà của Hinox hôm nay trưng bày ở đây. Còn nếu như mọi người muốn tìm hiểu thêm, Hinox có rất là nhiều sản phẩm luôn nha mọi người, thì mình sẽ lên trang web của hinox.com để xem. Và cuối cùng thì cảm ơn mọi người đã xem cái buổi live ngày hôm nay của Hinox. Có gì thắc mắc thì mọi người có thể bình luận ở bên dưới, vì cái phần live này mình có phát lại nha mọi người. Xin chào mọi người.